Hello anh em, xin chào. Hôm nay thì mình xin chia sẻ về sửa cái thước cân mực tia laser. Nó gọi là thước cân mực hoặc là máy cân mực, lấy mực của xây dựng, lấy điểm, lấy tọa độ, máy đo tọa độ, cân tọa độ. Thì nó sử dụng chủ yếu là tia laser. Đây là vào hộp khách mang tới. Máy này nó gồm có máy này, đó, gồm máy là một này, thứ hai là sạc nguồn, pin dự phòng. Đây, khách báo là máy không lên, mình sẽ tiến hành kiểm tra này. Đây là có một cái pin thôi, không pin dự phòng. Mình đóng pin rồi này, bấm nút nguồn, máy không xi nhây gì cả, máy không lên. Đầu tiên chúng ta sẽ đo kiểm tra. Trước tiên kiểm tra cục này này, cắm vào nguồn. Cái bóng đèn xanh còn sáng này, đây, bóng báo còn sáng thì cục nguồn nó còn hoạt động. Đấy, bóng đang tắt nhá, cắm vào điện sáng. Đó, bóng còn sáng thì cục nguồn này có khả năng còn sống. Thì chúng ta sẽ kiểm tra nguồn ra. Nguồn ra có này, đó, nguồn ra có 5V. Ok, đây là nguồn 5V 2A thì nó dành cho pin nó tầm khoảng 4,2V. Giờ chúng ta cắm nguồn cho nó chạy trực tiếp xem thế nào. Đây, nguồn nó chuyển sang trạng thái đỏ báo sạc, xanh chuyển sang đỏ báo sạc này. Rồi mình rút ra này, xanh này, cắm vào nó sẽ báo đỏ, nó đang sạc của pin. Nguồn ở pin bình thường này, nhưng mà bấm nó không chạy, vậy là khả năng lỗi bo cao rồi, bị bo trong này. Giờ tiến hành tháo ra sửa. Giờ mình đo pin, điện áp pin này. Đây, ok, pin có 4,2V đây. Giờ mình tiến hành tháo máy ra kiểm tra. Tháo máy nó hơi lâu, mình sẽ cắt bớt. Đây anh em nhé, mình đã tháo hết ốc này. Giờ mình sẽ tiến hành tháo nó ra. Đây, cái ốc này, cái núm vặn mình tháo ra này. Đây, bên trong ở đây. Đây là cái cục pin này. Tháo dọc. Đây là cái nút điều khiển. Giờ đây pin vẫn còn nắp pin, mình đo rồi, vẫn còn điện. Đây, pin đo vẫn lên hơn 4V này, 4,2V. Pin ok. Nhưng mà vặn nó mở khóa này, không hoạt động, không nó động đậy gì cả, êm ru. Tắt khóa này, bật khóa này, vẫn êm ru, không mà nhúc nhích gì. Này chắc hỏng mạch các bạn. Giờ tiến hành bung nó sửa thôi.
cái rắc nó tháo ra được hết rắc nguồn. Đây bên trong nó này, đây có một tia laser 2 3 4 tia laser 4 góc và một tia laser ngang, thế thôi. Đây một cái chiếu ngang này, hai cái, 4 cái chiếu lên chích lên. Đây có loa báo mạch điều khiển. Đây là các dây cáp nối. Đây mình kiểm tra thấy thì dây cáp này không biết là do sao họ làm đứt hết rồi, đứt mấy sợi dây cáp rồi. Dây cáp nối giữa mạch điều khiển và tia laser. Giờ mình tiến hành kiểm tra lại và sửa. Đây anh em nhá, thì cái máy đây mình đã sửa. Đây cái pin vừa nói của nó là đi 4,2V. Nãy mình đã kiểm tra nó được 4,2V thì nó đã ok rồi. Giờ mình kiểm tra lại cho ăn chắc này. Đây nó vẫn lên 4,2V này. Đấy. Để thang 10V. Thang 10V lên 4,2V này. Đây. Thì pin là chắc ok rồi. Còn đây cái dây mà khách làm đứt thì mình đã nối rồi. Và đồng thời mình thay IC trên mạch này nó bị chết nên nó không điều khiển được các cái điện áp ra. Đây. Cái dây cáp này dây đồng nhỏ tí đấy, đứt nối lại. Đấy. Giờ mình sẽ tiến hành ráp vào test. Này thì chúng ta kiểm tra các bước rồi kiểu sửa thì cũng đơn giản thôi. Còn nếu mà bạn nào không quen sửa thì có thể gửi cho mình sửa cho các bạn. Thì mình sẽ lại gửi lại. Thì mình sửa rất nhiều các cái đồ cho các bạn qua đường bưu điện. Các bạn gửi mình sửa, mình sẽ gửi lại. Giờ mình sẽ lắp gá nó vào, gá tạm nó vào. Đây, mình gá xong. Giờ mình sẽ test thử nhé. Đấy, các bạn nghe tiếng tít không? Đấy. Tít này nó báo là cái chân này chúng ta để chứa cân. Đấy. Ok, đã được rồi. Giờ chúng ta sẽ mở này. Tia nó chưa có gì nhá. Bây giờ mình bấm tia H này. Đấy, nó báo đây có một tia này. Tia H này, tia ngang này. Đấy, mình thấy các bạn thấy ngang bàn tay mình không? Mình tắt đi này. Đấy, bật này. Ok nhá. Bây giờ tia V này. Đấy, tia dọc này. Đấy, 1 này. Đây nó có 3 tia này. Đấy, chế độ này 3 tia. 3 góc này. Đấy, xong bây giờ mình đây là 4 tia, chế độ này là 4 tia, 2 4 tia này, 4 tia sáng 4 góc này. Chế độ này là tắt hết này. Chế độ này 2 tia này. Chế độ này 4 tia này. Đấy. Có 3 chế độ, tắt 2 tia 4 tia. Còn chế độ này là cái tia ngang. Đấy, tắt bật thế thôi. Đây nút nguồn. Đấy. Thế là cái video mình chia sẻ về cái máy cân bằng cân mực mình đã sửa xong. Nếu các bạn thấy video hay bổ ích thì các bạn đăng ký kênh, ủng hộ, chia sẻ kênh để ủng hộ mình. Các bạn nào muốn sửa thì có thể hỏng thì có thể gửi cho mình, hoặc là cái gì cho bạn chưa hiểu rõ thì các bạn muốn tìm hiểu thì có thể liên hệ. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Mình xin kết thúc video ở đây.